Theo bạn, serum hay tinh chất dưỡng da là gì? Thực chất, đây là những sản phẩm có công dụng mạnh mẽ nhờ bản thành phần chuyên biệt và nhắm đến việc cải thiện những khuyết điểm cứng đầu trên da. Trong đó, tinh chất chống lão hóa là một trong những sản phẩm luôn luôn được săn đón. Cùng Paula's Choice tìm hiểu đâu là tinh chất chống lão hóa phù hợp với da của bạn trong video này nhé! Đầu tiên là tầm quan trọng của tinh chất chống lão hóa đối với làn da. Bất kể bạn đang sở hữu làn da nào đi chăng nữa, sử dụng các sản phẩm chống lão hóa dạng tinh chất luôn là bước làm thông minh. Sau đây là top 4 sản phẩm serum chống lão hóa Paula's Choice bạn không nên bỏ lỡ. Số 1. Clinical 1% Retinol Treatment. Nồng độ 1% retinol nguyên chất sẽ tái tạo da chuyên sâu, làm mềm da, mờ nếp nhăn và rãnh nhăn. Kết cấu kem mỏng để bổ sung ẩm cho da, hạn chế bong tróc hay kích ứng. Nếu chưa từng dùng retinol, bạn có thể bắt đầu với sản phẩm chứa 0.3% retinol trước. Số 2. Clinical Discoloration Repair Serum. Sản phẩm sở hữu công thức ưu việt với bộ ba thành phần làm đều màu da, cải thiện tăng sắc tố da gồm Tranexamic Acid, Niacinamide và Bicuchion. Đây là lựa chọn phù hợp cho mọi làn da, kể cả da nhạy cảm. Số 3. Clinical Phytoestrogen Elasticity Renewal Serum. Nồng độ collagen trên da bắt đầu giảm sau tuổi 25 và thậm chí còn sớm hơn. Làn da vì vậy cũng trở nên thiếu săn chắc, kém đàn hồi, tạo điều kiện cho nếp nhăn hình thành. Một trong những nguyên nhân chính là sự thiếu hụt estrogen trong cơ thể. Lúc này, thử ngay Clinical Phytoestrogen Elasticity Renewal Serum. Số 4. Resist Triple Active Repair Serum. Công thức tinh chất đa năng có thể đẩy lùi lão hóa chỉ trong một tuần. Hiệu quả mạnh mẽ được tạo ra bởi phức hợp độc quyền gồm Hexyresorcinol, Retinopropionate và Niacinamide. Đặc biệt, bạn có thể kết hợp tinh chất chống lão hóa một cách linh hoạt, chẳng hạn như da lão hóa với nếp nhăn, da lão hóa với nhiều vùng thâm nám, da lão hóa bề mặt da mất nước, kém đàn hồi. Đừng quên like, share, subscribe Paula's Choice Việt Nam để đón chờ những video tiếp theo. Paula's Choice, Beauty Begins With Truth.